Chúng là tất cả tàn tích của một cổ thành tráng lệ, một nền văn minh không rõ nguồn cội, thống trị cả châu lục và rồi biến mất. Những kim tự tháp này chứa đựng bí ẩn lạ kỳ của sự thăng trầm. Bí ẩn đã vẽ nên bức tranh sống động về một thiên đường đã mất, một lịch sử đen tối, và cuối cùng là sự hủy diệt tàn bạo. Tại sao cả một nền văn minh lại từ bỏ mọi thứ nó dựng nên? Trải qua nhiều thế kỷ chìm trong im lặng, những kim tự tháp của người Teotihuacan cuối cùng đã trả lời câu hỏi đó. Những năm 1500 sau công nguyên, người Aztec cai trị Mexico. Đế chế man rợ này săn đuổi và biến con người thành vật hiến tế. Nhưng những người Aztec luôn đồn đại về thành phố huyền thoại đã mất, một thiên đường yên bình do các vị thần tạo ra. Cho đến một ngày huyền thoại trở thành sự thật, người Aztec bất chợt nhận ra một ảo mộng từ quá khứ, một thành phố tưởng tượng, một thành phố của kim tự tháp. Tàn tích còn lại của hoang thành cổ đồ sộ đến mức khiến những người Aztec tin rằng nó là nơi chốn linh thiêng nhất của vũ trụ. Họ gọi nó với cái tên Teotihuacan, nơi ở của thần linh. Thành phố này được xây nên để khiến mọi người sững sờ. Đó là một khu mộ táng hoàn hảo với một đại lộ dài và những kim tự tháp đồ sộ. Một công trình bằng đá bao phủ diện tích rộng nhiều km, lớn hơn cả đế chế La Mã. Người Aztec gọi đại lộ trung tâm này là con đường của người chết, và họ đặt tên hai kim tự tháp lớn nhất là kim tự tháp mặt trời và kim tự tháp mặt trăng. Từ thời kỳ hưng thịnh nhất vào khoảng năm thứ nhất sau công nguyên cho đến lúc suy tàn, khoảng 17 thế kỷ sau đó, Teotihuacan là thành phố lớn nhất bán cầu Tây. Người Aztec không hề biết ai đã xây dựng thành cổ hay tại sao nó lại bị bỏ hoang. Cho đến tận ngày nay nó vẫn còn là câu đố gây nhiều tranh cãi. Hẳn đã có một điều khủng khiếp nào đó đã xảy ra và biến một đô thị sầm uất thành một nghĩa địa hoang tàn. Tất cả những người xây dựng kim tự tháp vĩ đại của thế giới cổ đại cuối cùng đã chết. Ở châu Phi, châu Á, châu Âu và châu Mỹ. Chúng ta biết tại sao người cổ đại xây dựng kim tự tháp. Chúng là nơi an táng dành cho hoàng tộc hoặc là nơi cầu nguyện và cử hành nghi lễ. Nhưng Teotihuacan lại là điều bí ẩn. Mục đích bí ẩn của những kim tự tháp này đã bị quên lãng theo thời gian bởi những người xây dựng chúng, hầu như không để lại bất cứ dấu tích nào. Chúng ta không biết tên tuổi của họ, ngôn ngữ của họ, hay nơi an táng những vị vua của họ. Họ không để lại vết tích của những hệ thống chữ viết. Vì vậy, lịch sử của họ không tồn tại trên các văn tịch cổ. Tuy nhiên, các nhà khảo cổ học đã luôn tìm kiếm thu thập các chứng tích về họ. Hơn 900.000 mảnh gốm đã được các nhà khảo cổ phân tích, đánh số, cho vào túi và đóng hộp.
Người ta vẫn tiếp tục tranh luận về ý nghĩa của các món cổ vật này. Nhưng những cuộc khai quật gần đây đã khám phá một số điều về sự sống và cái chết của thành phố kim tự tháp. Teotihuacan là một nơi biệt lập nằm gần phía bìa rừng Bắc của Trung Mỹ. Đầu thiên niên kỷ thứ nhất trước công nguyên, cổ thành không khác gì một ngôi làng bụi phủ, nơi xương rồng còn đông đảo hơn con người. Nhưng đột nhiên dân số bùng nổ lên đến hàng chục nghìn người. Làm thế nào mà ngôi làng đầy bụi này trở thành một thành phố rộng lớn nhất châu Mỹ? Có một giả thuyết cho rằng cư dân ở đây đang trốn chạy khỏi cơn thịnh nộ của các vị thần. Một ngọn núi gần đó đột ngột phát nổ trong một đợt phun trào núi lửa dữ dội. Dung nham tràn xuống sườn núi. Cả thị trấn bị vùi lấp. Sông chìm xuống. Nông trang bị phá hủy. Đối với người dân sinh sống trong vùng, hẳn là họ đang đối mặt với ngày tận thế, cơn thịnh nộ của những vị thần. Trong cuộc tìm kiếm sự an bình, những người dân làng sống sót chạy đến một nơi mà sau này nhanh chóng trở thành Teotihuacan. Nhưng tại sao họ lại trốn chạy đến nơi này? Có những vùng đất khác cách xa núi lửa hơn, với đất đai tốt hơn và lượng mưa cũng nhiều hơn. Đây vẫn còn là một bí ẩn đối với chúng tôi. Những người rời bỏ một vùng đất núi lửa có rất nhiều lựa chọn. Họ có thể phân tán ra những thung lũng khác trong khu vực. Họ có thể di chuyển lên phía Bắc và sống rải rác ở những nơi khác nhau. Thay vào đó, nhiều thế hệ vẫn cố gắng bám trụ lên vùng đất này. Một điều gì đó hay một người nào đó hẳn đã thu hút những người lánh nạn đến nơi này. Có lẽ một người đã gánh vác trách nhiệm trong suốt thời kỳ đen tối này và lập ra một kế hoạch cho tất cả những người sống sót. Có thể một thủ lĩnh gan dạ đã đứng lên tổ chức cộng đồng người đi lánh nạn, tạo ra một trật tự mới, một sự hài hòa mới đối với vũ trụ. Một người nào đó có thể có khả năng kết nối mạnh mẽ kỳ lạ với các thế lực linh thiêng, được các vị thần ưu ái, và cũng có một dự định khác thường, một kế hoạch hành động. Vị thủ lĩnh mới lập kế hoạch về một lễ hiến tế khổng lồ cho thần linh. Từ đá núi lửa, thứ vật chất đầu tiên cướp đi mạng sống của gia đình họ, phá hủy thành phố của họ. Những người sống sót sẽ xây dựng những núi lửa nhân tạo, những kim tự tháp. Mục đích thật đơn giản, sức lao động đổi lấy bình an. Tầm vóc vĩ đại của kế hoạch hành động này có thể đã trấn an những người đi lánh nạn rằng họ sẽ thành công. Và vì vậy họ bắt tay vào xây dựng cổ thành. Một cuộc sống mới đã bắt đầu từ đây. Các kim tự tháp dẫn dắt họ bước vào một thời đại mới, thời đại của trật tự và hy vọng. Kim tự tháp được xây dựng trong thời đại của chủ nghĩa lạc quan sâu sắc, cái nhìn đầy duy tâm về tương lai. Cổ thành này là một trong những thành phố trọng yếu của vùng Trung Mỹ.
Nó đã trở thành nơi dành cho các kim tự tháp. Đây là vùng đất thánh. Những ngọn núi lửa sẽ không bao giờ đe dọa bình yên của thành phố này nữa. Các kim tự tháp khổng lồ vẫn còn tồn tại đến ngày nay là minh chứng cho một thời huy hoàng của Teotihuacan. Trên mỗi bức tường của kim tự tháp, người ta khắc những hình vẽ trắng nhẵn mịn, rồi sau đó sơn chúng. Cả thành phố bừng đỏ. Rất nhiều người đổ đến những nơi tráng lệ như thế này, như Las Vegas, đền Taj Mahal, tháp Eiffel. Chúng được xây dựng nên để gây ấn tượng với chúng ta. Đây là những kim tự tháp đầu tiên của châu Mỹ, một kỳ quan của thế giới cổ đại, sinh ra từ thảm họa và do những người lánh nạn còn sống sót dựng lên. Trong nhiều thế kỷ, nhiều thủ lĩnh và người trị vì đã tìm đến trên lưng ngựa và sống dưới bóng của những kim tự tháp, đến khi một thảm họa bí ẩn khác xảy đến làm tan biến giấc mơ. Bí ẩn về thảm họa này nằm ngay trong chính những kim tự tháp. Vào thời kỳ hưng thịnh nhất thuộc thế kỷ thứ tư sau công nguyên, Teotihuacan là một nơi độc nhất vô nhị trên trái đất này. Đế chế Ai Cập đã sụp đổ từ lâu. Nền văn minh cổ đại Hy Lạp đã suy tàn, và La Mã bị những kẻ man rợ tàn phá. Châu Âu cũng đang rơi vào thời kỳ bóng đêm. Nhưng Teotihuacan chỉ vừa mới đạt đến thời kỳ hoàng kim của mình. Những sự kiện trọng đại nhất đang diễn ra trên hành tinh đang diễn ra ngay tại đây, Teotihuacan. Với dân số 200.000 người, Teotihuacan là thành phố đông dân nhất Trung Mỹ. Teotihuacan kiểm soát tuyến đường thương mại từ Louisiana ngày nay tới El Salvador. Một khu vực rất rộng lớn, họ đã mở rộng tầm ảnh hưởng của mình lên toàn Trung Mỹ. Chúng tôi có bằng chứng cho thấy nhiều người đã di cư lên hướng Bắc hoặc xuống phía Nam. Cổ thành rộng lớn này có nhiều điểm tương đồng với những thành phố hiện đại quen thuộc như Hồng Kông, London, New York. Những thành phố này là các trung tâm văn hóa, kinh tế hùng mạnh. Người nhập cư đổ về đây để sống dưới bóng của các tòa nhà chọc trời. Và ở thời đại của nó, thành cổ Teotihuacan cũng không khác biệt. Người dân Trung Mỹ tìm đến đây, sinh sống ở thành phố kim tự tháp. Giống như các tòa nhà chọc trời hiện đại, kim tự tháp là biểu tượng của quyền lực, địa vị và sự thống trị. Nhưng để xây dựng được những tòa nhà lớn, tham vọng thôi thì cũng chưa đủ. Ta cần phải có cả tri thức. Nền văn minh cổ đại này không biết gì về kim khí. Họ không dùng động vật làm sức kéo và cũng không quen dùng bánh xe. Vậy làm thế nào mà họ có thể xây dựng nên kim tự tháp? Đó là một điều dường như không thể. Câu đố hóc búa này đã khiến người ta đặt ra nhiều giả thiết về những người đã xây dựng thành cổ. Người Ai Cập chăng? Những bộ lạc đã biến mất của Israel và thậm chí là người ngoài hành tinh đều được cho là đã xây nên những kim tự tháp này. Và tất cả các giả thuyết đó đều bị bác bỏ.
Những kim tự tháp này, những công trình này do chính tổ tiên của những người hiện đang sống tại đây xây dựng. Người Teotihuacan không cần người Ai Cập dạy họ cách xây kim tự tháp. Họ tự phát minh ra phương pháp kỹ thuật và kiến trúc riêng của mình, rồi tổ chức một đội ngũ công nhân khổng lồ. Chỉ riêng kim tự tháp mặt trời đã nặng hơn 3,5 triệu tấn. Các công nhân đào xới lòng đất đến khi vùng đất trở thành hệ thống hang. Sau đó dọn sạch 13 km vuông đất trên cùng để xây phần bên trong kim tự tháp. Cuối cùng họ vận chuyển đá bằng tay từ mỏ đá cách vài km về khu công trường kim tự tháp. Phân tích những mẫu xương và răng khai quật được từ các ngôi mộ cổ cho thấy những người công nhân này có sức khỏe khá tốt. Những người này xây kim tự tháp không phải do bị ép buộc. Họ xây nó vì đó là nghĩa vụ quốc gia và họ là những công dân. Và hiểu theo cách đó, kim tự tháp đã trở thành của họ. Chúng là công trình do họ tạo nên. Những công nhân làm việc có kỷ luật, nhưng hẳn vẫn có người nào đó quản thúc họ. Đây là ai? Một vị vua hay một vị hoàng đế? Có lẽ là một hội đồng cai trị. Không ai biết chắc, bởi vì không có một bằng chứng nào tiết lộ tên của các thủ lĩnh Teotihuacan. Chúng ta không biết họ là ai, sống ở đâu hay được chôn cất nơi nào. Chưa bao giờ trong lịch sử khảo cổ học tại hoàng thành này, chúng tôi tìm thấy dấu tích về một người chuyên quyền. Phô trương quyền lực cá nhân đối với người dân Teotihuacan là điều không ai dám nghĩ đến. Hầu hết mọi nền văn minh trong lịch sử đều được biết đến cùng những người trị vì. Kim tự tháp là công trình tưởng niệm của các pharaoh. Dấu tích của vương triều vua Maya còn để lại trên các vách đá và những vật khắc bằng đá. Hoàng đế La Mã được tôn sùng như một thánh sống. Và những ngọn núi đá hoa cương khổng lồ với chủ nhân là các vị tổng thống Mỹ. Nhưng nhiều người tin rằng câu trả lời cho câu hỏi ai là người đã cai trị thành phố kim tự tháp nằm ngay trong chính các kim tự tháp. Một nơi chôn giấu bằng chứng về người trị vì là kim tự tháp lớn thứ hai trong cổ thành, kim tự tháp mặt trăng. Vì vậy, nhà khảo cổ học Saburo Sugiyama đang tiến hành nhiệm vụ này, đào sâu vào trong kim tự tháp để tìm các ngôi mộ. Công việc rất nguy hiểm vì đường hầm có thể bị sập bất cứ lúc nào. Do vậy, họ di chuyển rất chậm và cẩn thận, vừa đào vừa củng cố lại bức tường. Nhưng khi đã đào đến cuối đường hầm, ông Sugiyama đã khám phá ra một điều bất ngờ. Bức tường của một kim tự tháp khác, chứ không phải của một lăng mộ. Kim tự tháp chúng ta nhìn thấy ngày nay che giấu một kim tự tháp khác lâu đời hơn. Sugiyama tiếp tục đào sâu hơn. Và ông nhanh chóng tìm thấy một kim tự tháp khác, rồi lại một kim tự tháp tiếp theo, và lại một tiếp theo nữa. Chúng tôi tìm thấy 7 kim tự tháp. Tổng số 7 cấu trúc kim tự tháp. Kim tự tháp mặt trăng thì ra không phải là một, mà là 7 kim tự tháp. Nhưng tại sao những người này lại xây dựng các kim tự tháp chồng lên nhau? Ông Sugiyama cho rằng những kim tự tháp này là biểu tượng tối cao của sự thịnh vượng và của sức mạnh.
Vì vậy nên văn minh Teotihuacan đã cai trị cả vùng Trung Mỹ, quyền thống trị ngày càng trở nên lớn mạnh. Nếu điều này là sự thật, thì thông điệp của những kim tự tháp khổng lồ này đã rõ ràng. Vùng đất này là của chúng ta. Chúng ta có quyền lực tối thượng. Chúng ta có thể tạo ra những thứ to lớn như của các vị thần. Nhà khảo cổ Yogi-sama vẫn tin rằng một ngày nào đó ông sẽ tìm thấy một lăng mộ hoàng tộc và khám phá ra sự thật về người trị vì Teotihuacan. Tuy nhiên, có những bằng chứng thuyết phục về một mục đích khác của các kim tự tháp. Một phát minh xuất sắc nằm bên trong cấu trúc kỳ vĩ này. Kim tự tháp cất giữ bí mật để duy trì sự sống của cổ thành. Phía dưới kim tự tháp mặt trời là một cái hang. Từ cửa hang gần cầu thang chạy sâu vào 100 mét là đến trung tâm của kim tự tháp. Đối với người Teotihuacan, các hang động rất linh thiêng. Đó là nơi các vị thần được sinh ra, là nơi người chết đi sang thế giới bên kia, và là nơi những nhà tu hành đến cầu nguyện trong lặng lẽ. Cái hang này có thể linh thiêng đến mức kim tự tháp mặt trời được xây dưới dạng một cái khung khổng lồ để bảo vệ nó. Nhưng có lẽ có một mối liên hệ phức tạp hơn giữa kim tự tháp và hang đá. Đường hầm trong hang chạy theo hướng đông tây, cùng hướng với kim tự tháp. Đây chỉ là một sự trùng hợp tình cờ, hay có lẽ nó là đầu mối dẫn ta đến mục đích của kim tự tháp? Mặt trước của kim tự tháp giống mũi tên khổng lồ chỉ vào một điểm ở phía chân trời. Và cứ mỗi năm một lần, tại chính điểm này xuất hiện một chòm sao có tên 7 chị em. Sự kiện thiên văn học này báo hiệu thời điểm tốt nhất để bắt đầu một vụ mùa mới. Mùa màng bội thu mang đến của cải, trái lại mùa màng thất thu có thể sẽ dẫn đến nạn đói lan tràn. Do vậy, sự sống còn của người dân dựa vào việc sử dụng chính xác chòm sao này để theo dõi thời gian. Có lẽ người ta xây dựng kim tự tháp chỉ để làm việc đó. Vị trí của mặt trời có vai trò tương tự như kim đồng hồ, và bầu trời là yếu tố đáng tin cậy nhất trong thiên nhiên, đáng tin hơn nhiều so với khi nào lá đổi màu hoặc cây ra hoa kết trái. Nhưng những người thợ xây đã làm thế nào để dựng được kim tự tháp thẳng hàng với hai thiên thể này, trong khi họ không hề có những công cụ phức tạp? Thực ra họ đã hoàn thành công trình mà không cần đến những thứ như máy ủi đất, máy vi tính, thậm chí thước lô ga hay máy tính. Đó là kết quả của sự quan sát kiên trì và nhẫn nại. Vận mệnh của cả nền văn minh có thể chỉ trông cậy vào một người và vài chiếc gậy. Đó là cách đơn giản để căn chuẩn vị trí thẳng hàng. Nhà thiên văn học đặt hai chiếc gậy thẳng hàng với mặt trời đang lặn hoặc với các vì sao. Đường thẳng này sẽ là trục chính của kim tự tháp. Chúng tôi không biết họ làm được những gì bằng mắt thường, bằng tay với dây và gậy. Phương pháp đơn giản này cho phép những người thợ xây kim tự tháp có thể căn vị trí của toàn bộ cổ thành thẳng hàng với hành trình của mặt trời và các vì sao. Một số nhà khoa học cho rằng đây là quy hoạch đã vạch định ra từ sớm nhằm xây dựng cổ thành kết nối với cả vũ trụ. Khi những người dân Teotihuacan ngước nhìn mặt trời, mặt trăng và các vì sao, họ tin rằng họ đang nhìn về chính các vị thần. Có lẽ ý định của họ là xây dựng một thành phố hoàn toàn nằm trong chuyến hành trình thường ngày của các vị thần.
Nếu đây là sự thật, thì của cải sẽ đổ xuống vùng này. Sự thật là qua nhiều thế kỷ, điều đó đã xảy ra. Một điều khởi nguồn từ quan sát thiên văn dần trở thành một thứ tôn giáo phức tạp. Ở ngôi đền trên đỉnh kim tự tháp, thầy tế của người Teotihuacan vẩy nước và hạt giống khi cầu mưa thuận gió hòa và đất đai màu mỡ. Tại cổ thành nằm thẳng hướng các vì sao, nghi thức tôn giáo thanh bình này dường như chứng tỏ rằng một cộng đồng đang khao khát sự hòa hợp với cả vũ trụ. Nhưng nếu vậy, Teotihuacan khác biệt sâu sắc với các đế chế lớn mạnh khác ở châu Mỹ. Người Aztec và người Maya thờ phụng những vị thần khát máu. Thứ mà thần linh đòi hỏi không phải là nước và hạt giống cây trồng, mà là máu người. Liệu Teotihuacan có thể khác biệt đến vậy không? Một ngàn năm sau, nhiều người vẫn muốn nghĩ như thế. Vào ngày xuân phân, người từ trên khắp thế giới đổ về kim tự tháp này để dự lễ cầu mặt trời mọc. Nhiều người tin rằng kim tự tháp chứa năng lượng siêu nhiên có thể chữa lành bệnh. Nếu như kim tự tháp được xây dựng cho một thành phố của sự hài hòa và thanh bình, thì hẳn những bằng chứng về điều này không chỉ được tìm thấy trong các kim tự tháp, mà còn hiện diện tại nhà của mỗi cư dân trong thành. Hai nhà khảo cổ Robertson và Lucia Barba đang tìm kiếm các chi tiết về ngôi nhà cổ của những người Teotihuacan trong cả vùng. Nhưng đây không phải là việc dễ dàng. Phần lớn thành phố chưa từng được khai quật, và hiện vị trí ngôi làng cổ người ta đã xây dựng nên 5 thị trấn hiện đại trên đó. Thị trấn này dày đặc những đường ngang ngõ tắt, và việc tìm kiếm cũng thường xuyên rơi vào vô vọng. Nhiều bằng chứng khảo cổ có lẽ đã bị chôn dưới những con đường, trong các bức tường và các tòa nhà. Kho báu khảo cổ đã biến mất từ lâu. Mặc dù gặp khó khăn, nhưng các nhà khoa học vẫn tìm được 2.000 tòa kiến trúc bằng đá trên diện tích hàng nghìn km vuông. Đây là nhà của những người thợ xây kim tự tháp. Vào thời đó, khi con người còn sống trong các ngôi nhà lợp tranh, thì các cư dân của Teotihuacan sống trong những khu nhà tập thể lớn một tầng bằng đá. Những căn nhà tập thể này không chỉ dành cho những người giàu có, mà cho tất cả mọi người. Teotihuacan là thành phố duy nhất thời cổ đại đã xây dựng những tòa nhà có cấu trúc bền vững cho tất cả dân thường. Cái này trông giống như căn bếp của một gia đình thường dân. Đây có lẽ là phòng ngủ. Còn chỗ này thì chúng tôi vẫn chưa hình dung ra nó dùng để làm gì. Những bằng chứng tìm được tại các khu nhà tập thể củng cố quan điểm cho rằng thành phố này ca ngợi hòa bình, phản đối chiến tranh. Trên phần lớn các bức tường, người ta chạm khắc những hình ảnh của đời sống thực. Dù chỉ còn lại những mảng tường vỡ, nhưng chúng vẫn cho chúng ta thấy. Đây là trang phục của người được cho là một thầy cúng cùng với lông vũ, với khăn quấn đầu rất đẹp. Ông ta quỳ gối với một cái trống lắc bên tay và làm thế này này. Và vị thầy cúng này đang bước lên một ngôi đền cũng được trang trí rất đẹp với hình lông vũ và các họa tiết khác. Đây có thể là một nghi lễ bí mật nào đó. Có những hình vẽ về xung đột sâu sắc, nhưng phần lớn chủ đề là về thiên nhiên, núi, cây, hoa, nước và những khu vườn xum xuê đầy những sinh vật lạ. Có phải người Teotihuacan đã thực hiện một điều bất khả thi và tạo nên một thiên đường trần thế? Hay những hình vẽ chỉ là một ảo vọng không hơn không kém?
Sâu trong cổ thành, tại các kim tự tháp lại có những bằng chứng về một Teotihuacan rất khác. Một Teotihuacan với lịch sử đen tối và đẫm máu, một đế chế có thể cũng bạo tàn như đế chế của người Aztec và Maya. Nhà khảo cổ học Saburo Sugiyama đã khám phá ra một điều vô cùng đáng ngạc nhiên sâu trong kim tự tháp mặt trăng. Ông đã tìm thấy những bộ xương người nằm rải rác lẫn lộn, lộ ra ngoài lớp bụi đất, và đây dường như không có vẻ gì là họ được mai táng theo cách thông thường. Một điều gì đó mờ ám và bạo tàn đã diễn ra ở đây. Những gì tìm thấy rõ ràng không phải là hình ảnh của một cuộc sống thanh bình. Những bộ xương được bảo quản cẩn thận và mang về phòng thí nghiệm để phân tích. Nhà dân chủng học Michael Spencer tin rằng ông có thể biết những người này đã chết thế nào từ các mẫu xương của họ. Màu sắc và độ biến dạng của các mẫu xương cho biết về cuộc sống của họ trong quá khứ. Nhưng những mảnh xương này bị vỡ nhiều. Khác với người Ai Cập, người Teotihuacan không ướp xác các tử thi. Những bộ hài cốt không đầu không nói được điều gì nhiều hơn bụi đất. Tuy vậy, có một bộ hài cốt hoàn chỉnh đã kể câu chuyện về mình. Ông Spence đã đặt tên cho nó là 6A. Chúng tôi có thể khẳng định 6A là hài cốt của một người đàn ông. Có thể nhận thấy rằng xương của người này không thể gãy chỉ vì bị trói. Ông Spence ghép các mảnh sọ lại với nhau. Tình trạng hộp sọ chứng tỏ rằng 6A bị đánh đến chết. Họ hiến tế anh ta bằng cách trói tay và đánh anh ta ít nhất 2 lần. Để duy trì sự hưng thịnh của thành phố kim tự tháp, người đàn ông này là một trong số lễ vật hiến tế cho thần linh. Sáu A không phải là người bị hiến tế duy nhất chết theo cách này. Người ta cũng tìm thấy hàng tá hài cốt những nạn nhân bị hiến tế khác. Có thể thấy Teotihuacan không phải là thiên đường của sự hài hòa và thanh bình. Thành công của nó phải trả giá bằng máu người. Các vị thần trong huyền thoại vùng Trung Mỹ cần được nuôi dưỡng.
và chính con người nhận lãnh trọng trách giữ cho các vị thần bất tử. Với khám phá này, chúng tôi nhận ra Teotihuacan không phải là thành phố thanh bình như mình vẫn nghĩ. Có nhiều cuộc chiến diễn ra ở đây. Tù binh chiến tranh sẽ bị biến thành lễ vật hiến tế. Bọn họ bị bắt giữ trong những trận chiến. Người Teotihuacan thể hiện lòng tôn kính với thần linh bằng máu của kẻ bại trận. Màu đỏ của kim tự tháp lúc này đã mang một ý nghĩa hoàn toàn mới. Và rõ ràng đó là sự thật. Thành phố này đã phát triển thịnh vượng trong hàng trăm năm. Nhưng bằng cách nào đó, ngay trong giai đoạn quyền lực đỉnh cao, một điều bất hạnh đã xảy ra. Rốt cuộc, máu người không đủ hiến tế. Thần linh đã phản bội thành phố kim tự tháp. Những gì họ đã gây dựng nên biến mất mãi mãi. Điều gì đã tàn phá nền văn minh Teotihuacan? Thành phố này đã phát triển thịnh vượng trong suốt 5 thế kỷ, nhưng tại một thời điểm nào đó thuộc thế kỷ thứ 6, nó đã suy tàn. Khu thánh địa ở trung tâm của thành phố bị bỏ hoang. Điều bí ẩn vẫn còn ám ảnh tâm trí của những người thả bộ giữa những công trình hoang tàn này. Cổ thành nắm giữ của cải của cả một châu lục, nhưng nó cũng là nơi chứa rác thải của cả vùng. Làm thế nào cổ thành này có thể thực hiện được việc đó hoàn toàn? Thật khó mà tưởng tượng một thành phố tràn đầy sức sống và bận rộn như New York ngày nay lại có thể bị bỏ hoang trong đống đổ nát. Trong khi đang nỗ lực khám phá ra bí ẩn về những người thợ xây kim tự tháp, các nhà khảo cổ đã tìm ra một vài manh mối nhỏ, những mẫu răng ở các ngôi mộ cổ. Tôi nhận thấy những giả thuyết về sự đổ vỡ của nền văn minh cổ đại đã thất bại vì những chiếc răng không chứng minh điều đó. Tìm hiểu những chiếc răng là cách tốt nhất để biết về sức khỏe của một người. Răng khỏe nghĩa là sức khỏe tốt. Nhưng những chiếc răng được tìm thấy ở đây cho thấy chủ nhân của chúng không được khỏe mạnh. Trong những năm về sau này của lịch sử cổ thành, sức khỏe của dân chúng không tốt. Và chính sự suy giảm sức khỏe là nguyên nhân người ta tìm đến kim tự tháp ngày càng đông. Cuối cùng, quá nhiều người tới sống dưới bóng kim tự tháp. Thành phố trở thành nơi tập trung những con phố đông đúc dân cư cùng với bệnh tật và mùi nước thải. Không có đủ nước và lương thực để cung cấp cho tất cả số dân đông. Tuổi thọ giảm xuống. Có rất nhiều lý do giải thích cho việc này. Không đủ thức ăn. Lý do khác, lý do chính nhất là nguồn nước bị ô nhiễm. Tôi tin rằng một thành phố rộng lớn như thế này, với quá nhiều rác thải trôi xuống cống, thì nó không phải là một thành phố vệ sinh. Kim tự tháp giờ đã quá thành công, căng thẳng ngày một tăng lên. Cuối cùng căng thẳng đã lên đến cao độ tại thành phố này. Khu nhà tập thể lúc này có một đội quân thường trực, một biện pháp để những người cai trị bảo vệ mình khỏi sự xâm phạm, hay có lẽ khỏi chính những công dân của họ. Khoảng cách giàu nghèo ngày càng lớn. Đại lộ chính trong cổ thành, đại lộ tử thần, trở thành cấm địa đối với dân thường.
Đại lộ tử thần là cổng thiên do những người thống trị Teotihuacan cai quản. Và sau đó thảm họa cuối cùng diễn ra. Một thảm họa mà lễ hiến tế máu người và cả việc nằm thẳng hàng với cả các vì sao cũng không cứu vãn nổi. Hạn hán. Nhu cầu nước mưa trở nên tuyệt vọng. Các thầy cúng thậm chí bắt đầu giết các trẻ sơ sinh vì tin rằng nước mắt của chúng có thể mang mưa đến. Người ta có thể đã đặt ra câu hỏi, tại sao thảm họa này lại xảy ra? Tại sao các vị thần lại bỏ rơi chúng ta? Người ta cũng có thể đã nghĩ rằng các thầy cúng không làm tốt việc của họ. Các nhà khoa học muốn tin rằng cổ thành suy tàn vĩnh viễn bởi nó bị xâm lăng và tàn phá. Nhưng có rất ít bằng chứng về một thế lực nào đủ mạnh trên toàn lục địa có thể thực hiện điều đó, ngay cả khi cổ thành đã suy yếu. Nền văn minh Teotihuacan hẳn đã hủy hoại chính nó. Cổ thành sinh ra từ nỗi sợ hãi những ngọn núi lửa, và cuối cùng nó cũng kết thúc sự sống trong lửa. Gần 15 thế kỷ sau, bằng chứng của sự kiện này vẫn hiển hiện trên tường của kim tự tháp và các ngôi đền. Các bạn có thấy những bằng chứng ở đây không? Ngọn lửa nóng đến mức có thể làm đá chuyển màu đen. Không có dấu hiệu lửa tàn phá ở đây nên tôi đoán là ngôi đền đã bị bỏ hoang. Trận hỏa hoạn xảy ra đột ngột trong một đêm, trong thời gian tiến hành một buổi lễ hiến tế, có lẽ là cầu mưa và lương thực. Một giả thuyết cho rằng các cư dân của cổ thành đã nổi dậy chống lại và đốt phá biểu tượng trước đây được coi là tượng trưng cho sự giàu có thịnh vượng, còn giờ đây là biểu tượng cho nỗi thống khổ của họ, kim tự tháp. Đó hầu như là một hành động khó tin, ví như việc các phần tử cực đoan phóng hỏa Nhà Trắng, hay các tín đồ Thiên Chúa thiêu hủy tòa thánh Vatican. Nhưng một bằng chứng thuyết phục ủng hộ giả định này. Rất ít dấu tích để lại cho thấy lửa đã phá hủy 2.000 khu nhà ở tập thể. Dù có giận dữ cách mấy, dân chúng cũng không thiêu hỏa chính nhà của mình. Nhưng có một giả thuyết khác thậm chí còn đáng chú ý hơn. Các nhà khoa học tìm thấy gỗ đã cháy thành than, dấu tích từ một đám cháy lớn. Đây không phải là nơi bắt nguồn của cuộc nổi loạn. Vụ cháy này đã được toan tính từ trước. Người sắp đặt cũng rất có thể chính là những thầy tế chăm lo kim tự tháp. Ngày huy hoàng của Teotihuacan đã qua, kế hoạch của họ cũng đã kết thúc. Chế độ cai trị không thể duy trì được nữa, hạt giống của quyền lực linh thiêng của mảnh đất này phải bị tiêu diệt. Các thầy tế phóng lửa đốt ngôi đền trên đỉnh kim tự tháp. Họ đập vỡ bức tượng các thần linh. Họ cắt đứt mối dây liên kết thiêng liêng giữa cổ thành và vũ trụ. Giống như ngọn núi lửa đang phun trào, ngôi đền bốc cháy và gửi một thông điệp cuối cùng đến thần linh. Teotihuacan đã chết. Dần dần, các cư dân rời bỏ cổ thành ra đi. Đây là nền văn hóa đã thống trị cả khu vực Trung Mỹ trong gần 1 thiên niên kỷ và sau đó lại biến mất. Nền văn minh này đã giữ vị trí thống trị rất lâu. Nó suy tàn và biến đổi, nhưng nó vẫn để lại di sản để tất cả chúng ta chiêm ngưỡng.
Ngay cả khi đã diệt vong, ảnh hưởng của cổ thành vẫn tiếp tục lan rộng trên khắp châu Mỹ và tồn tại qua nhiều thế hệ sau. Nền văn minh huyền bí từng được coi là thiên đường trần gian này có thể khơi nguồn các nghi lễ hiến tế bằng máu mà các đế chế sau đã kế tục. Thần linh của người Teotihuacan có thể đã trở thành thần linh của người Aztec. Chúng ta biết Teotihuacan không phải là một xã hội lý tưởng, nhưng chúng ta cũng không thể tìm thấy một nơi nào như thế trên trái đất. Lần đầu tiên trong lịch sử châu Mỹ, con người quy tụ lại trong một thành phố, và tại đây, họ xây dựng nên một thánh địa rộng lớn nhất trong lịch sử thế giới cổ đại. Đó là một công trình đáng ca ngợi và đã tồn tại qua nhiều thế kỷ. Một thành phố vươn tới trật tự và hài hòa. Đây là mục đích sống của con người. Đây là thứ mà họ cầu mong từ Chúa Trời. Nhiều năm họ đã hiến tế thần. Nhiều năm họ đã trải qua chiến tranh. Nhưng đó không phải là những gì nằm sâu trong hệ tư tưởng của họ. Chúng ta vẫn không biết ai đã cai trị họ, ngôn ngữ họ nói hay tên của họ là gì. Tàn tích còn lại của nền văn minh Teotihuacan là hàng triệu phiến đá, một đài tưởng niệm khổng lồ cho một thành phố và con người đã yên nghỉ dưới cát bụi thời gian.